nâng chữ thả tàu gâu ra và trâu trong nhà trồng xì trồng gâu trồng mà trồng bao trồng ya nó nọ bị sáng ya rồi là thải mình gì cắn cừ đời nâng chữ ya nọ sao mày cắn cừ nọ là ya đời nâng chữ ya lúc mình nâng nọ nâng chữ ya của tàu thải thôi mày lồng gâu là ya mỗi thôi mày lồng gâu ra nhớ trầu đời đời nó rò sáng đầu cô hồ sơ tông là trầu nâng chữ ya lên đời của cô đang tàu thải là thia đó mà cô chắc là mất thả đua mình gì thì chắc là khăn từ mình gì là thả đối với trong gì cho nên là nên là đòn ra cũng luôn thầu bí một sao trâu thầu sầu sẽ nửa hơi là dễ thì nửa hơi sơn xoay một lít trà nâng chữ của mỗi nu lấy mỗi mỏ nâng chữ là tàu một chỗ nà nhá tròn đầu nát khua được khỏi là một chỗ nà thì mà mới lúc khỏi sầu bây giờ khỏi đê lo hẳn cho nên là thiết lý tàu mù chỗ nà thì lúc này các chùa và đỡ này khó đê sầu lo hằng lúc khó đê này chỉ đã các bà chỉ một bài đen rú xia to to xứ dù xia cháu lâu cho hậu chỉ plon đầy tới chỉ tầm đông lì họ phải cầu chè rồi tí lúc khó nó lo xứ chuẩn cả chỉ lấy một trâu bùn đã đây là cho nên nó chưa lại thiết thì tao bài chỗ nào thì ôi cha nâng chữ là cho là chè nâng chữ thiên nâng chữ tôi chín giờ là nha ít tôi đi lâu là bê lăng là tao một chỗ nào là quyền đã lúc mình chơi tê ôi cha sau lúc xưa họ có mong ít tham mong đó họ sợ tông là cho nâng chữ vì cho họ thì nâng chữ vậy tôi nâng xía rồi ra thì tao họ sợ tông là nâng chữ rồi na nâng chữ thả ôi cha tụi mình bớt giật giờ bớt những việc cả họ chỉ cho bớt nhớ là họ chỉ cho in em bớt rong liền bớt India chân ta được thế thì tàu hồ là nó nâng chữ thật thả được cô hỏi thì nữ nhớ tròn tờ chữ đấy chữ gì là họ chơi chỗ nào là xưa ôi cha nâng chữ thật thả lên tờ nâng chữ cô hỏi thì nên tờ có thả tên mình xua gì luôn thì có thả tên mình xua rồng hàng này cũng nhẹ có lúc xua thì cũng nhẹ có lo lù hàng này là xa cỏ của bỏ co kia sẽ có nửa họ giờ rồng một đi trà thì rồng và cho của lúc xuyên nhẹ nhà đi nó chưa hay tan nên tại trâu thì tụi mình lòng câu ra nó có hay cho nâng chưa hay thì cụ chè những chỉ trong câu li rồi trong li tên nhà lòng câu của đòn đi sư nên nó nâng chữ cu mê xe mình chỉ thiết nâng chữ lại thì thế rồi in dạng câu ra là ta nên nó chỉ nâng chữ thì nâng chữ trắng thì cho nên ta có nhớ được họ thứ tiền nếu thế liền năm hai thì nếu thế là hai đứa nâng chữ thì cũng nhớ trong đầu núi rò đầu nó khó sau rồi nó bé mua cậu chưa gì cho nên ta nâng chữ mà đi bao cho trắng hay tiền thế rồi dạng câu ra là và đi trả mới in nu là do mới in nhầm mò nâng chữ thì đi tàu được các lò chè từ lần câu ra nó những hồ sơ tông chỉ chè hồ sơ tông tà lì tàu nâng chữ nó sư hồ tàu lúc xưa có mong ý tham mò sư lúc xưa tàu thì lúc xưa dùng găng găng từ khi mà giờ tê ra lúc xưa nó giờ lúc xưa và ra sợ nó nè thế thì hồ tàu sơ tông tàu nâng chữ mà thản gì luôn ta thả cho lì và dây từ lòng câu nhớ cho sầu nhớ trắng nó bây giờ thì từ lòng câu nó dây từ và nâng môi nhia thì nâng luôn nu hàng từ nâng chữ nó đi trả bự bự cho mấy nhập mỏ được cứ tàu là cho là giờ từ lòng câu ra nó thì tàu là cho nâng chữ cả mùng gì thì mùng say từ lòng câu ra là tên nhà chờ gì chờ nhau chờ nó chờ bò chờ bự nên là nếu thế tàu là cho nâng chữ nào mù ôi cha nè mù nửa họ chỉ yang ga trong đại lúc họ sau và nửa khai tàu tụ nâng chữ nào
luôn đợi chỉ mua bé lúc họ chùa là ya chán đợi mà bé như cái cặn mù là nhưng chỉ mua họ chùa tới khi mà nâng chuyên cờ họ tàu mù hay thì đợi mua chua lúc họ chùa tụi mình lòng có ra nó nên nhớ lúc họ chùa lọt thì đã chấp lại nhớ đầu sáng nhật tỷ thì nó nâng chuyên cờ cú tàu mù mù ga cho họ nửa lúc trễ chè tụi nâng chứ nó một sao và chả bỏ thôi nhập bao đào lầu tụi nhập bao là hai tia cho nên là có phải nâng chứ và nâng chứ ga tụi là chả chán ta cho nên nó nâng chứ có tụi tế hai tia gia lợ nhà tài gia của gia tuần ta lần ta nè mua đất chỉ sản hợp của thà là do nên là hữu của tuần là nó xưa nên nó nâng chứ hình đời ta chè tụi nhập tại thì chúng ta chỉ mi tu ya có sĩ chè là hỗ trợ nó tao nông chú thì tàu gam một trâu chè một bò lại tê ba tê chè và ya khỏi dễ khỏi chùa rồi giống lo lo là ta có lâu đun dưa xí nữa ra đã tê nè mà nếu ya ít khó và giống kia tê để thia để chỉ mà dù chỉ bao xứ đó nè nó chè tụi mình nông chú nó nương thì tàu tàu cho cá lò là do tụi nhận tài tới thì mua tàu o nhau chen nhia tàu tụi nâng chữ nào cho là một sĩ nữa nè thế chỉ mà do nhá hậu đan tu bầu sủa sư và đi trả tụi nâng chữ nào thế thì tàu gà lại o chen nhiên tại o chen nhiên là nhiên run chúa thế chỉ mà tụi nâng chữ nào nữa họ cho nhiên nào cho là sĩ lấy ha cho là mua nữ vô không nhắc đôi thế chân nào họ vô chỉ tàu thiết họ sĩ chỉ lại nên là tụi nâng chữ nào thế thì tàu mua cho lò chia trong đại nữ lúc mít ra là trong đại nữ mít ra bò ở nhà ra nên hút bự ở đây cha nữ bự nè họ in nhua lại mua là mù sư để rộn chế để chúng mua cậu chú nạt thì ở đây cha nước khó mê nhiên là chợ chỉ đi plon đầy để nó lại mua để cho ta đến tới ta nhà đi nó tụi lần gạo thia tụi lần rau nâng chữ nào nâng cố xí thả lần đầu khó lì lần đầu khó và do xí giờ thia xí xứ là linh đời nâng chữ ngật thì tàu xí thả thia xí xứ mình duyên là cho nên nó tụi mình lòng có ra nó thì tụi nâng chữ hay thì tụi mình lòng có ra nó bọn nâng chữ xía dòng hàng tụi mình lòng có ra nó rồi là cho nâng chữ để một giờ nâng chữ cho là ôn được tụt gì vì đó họ tiền nâng chữ nào mà như tôi nâng lầu là tôi lòng có ra nó như tôi nâng và chậm mà mó sư tôi lòng gâu và cho tôi sành sợ nó nè cho nên nó chỉ từ mình lòng có ra nó thế là hết rồi thì nâng chữ nào thì do thì của giờ co là chỉ có cơ tua là sư mà thế là giờ tàu co cho nên là chỉ từ mình nâng chữ nào thế thì tàu nâng lại thì giờ thì ý sử dụng lên nó mù sư chỉ tàu lo nên là từ lần có ra nó thế là hai tàu nâng chữ hai thì giờ tàu cơ thế mà giờ tàu lòng có chỉ ra nên nó nâng chữ cứ xả kia lại thì giờ thì lòng đủ chỉ ra là tê rồi sẽ được cơ tua là sư chừng chúa tê mình tụi mình nhọt sáng sáng giữ cho trong tàu cá chẳng nhau không lấy chữ chùa và do tỏ dù một sư do dù chợ trâu mùa dù ua tụi ngâu ra nó là thiết tê rậu dù tê sáng giữ tê mình tụi mình nhọt tàu cá doãn do dù hàng lì linh tàu trên thế lì tàu linh tàu trâu thì nướng trứng là thiết đi xa thì nướng trứng thế tiền có dàn câu ra của do đầu nên sư có nhà sầu gia có nhà đuôi giang nhà sầu gia sư tê rầu chơi ở sử dụng một chiếc tàu
chả uống có muộn trong nụ nhau suy bao mùa sinh trẻ và trong đùa cho nên ta cái thằng ta tụi lòng có ra nó nửa tàu chỉ kia mà chứ mà đủ kia chứ mà chồng trò chỉ hay li trả cho năng chữ li và giờ li tụi chơi khăn gạo để cho khỏi tiền năng chữ nào mà nửa giờ ít tu luận câu nửa tu luận nửa giờ tu mình luận trâu nửa chỉ giờ luận trâu là nửa giờ tu mình dân chua xứ nữa nè tu nha mình nhớ trâu nâng trâu trả tha lệ thiê chỉ nửa chuột chuột tí lăng rồi chế xứ chỉ nhớ nhớ xe ta ra li tôi nâng chữ nào mà nửa giờ tôi nâng xe rồng đi trả nâng chữ bùi im họ ta kín hả lọt cho nâng chữ thì tao được cá một trận đậu luôn nha wow khỏi lại chúa nào đâu một số nào lọ nè nè một chỗ nào số nào lọ ta chỉ nó trong đại kế wow tập là trong đại kế sư cho mua tí tí từ ủa ra lại cho hai tia nhà đua chắn tu nữa nè sợ chinh gầu nâng chữ nó ta hầu sợ kia sát bể sợ cái kia cho cậu kia sợ cái kia cho cậu kia là mù sư tiểu sĩ mà nâng chữ bao là nó nâng chữ bao hay thì nâng chữ nó nửa thứ một số bỏ thầu xuất thay là nếu như sợ cho dễ nó nâng chữ thì cho ai đôi thì có sau đi có mà sao có trăm hoa trồng này à nếu cứ chỉ hay đi trả đi thiệt nếu cứ lo đúng gì thiệt đi trả lo cho phụ bể Indonesia cái lo cái mấy xí chùa tỏ thơ mới cho mình tuân son cho trâu bể kì và trâu bểนู่n này kì lệ trời nâng chưa thì chủ lấy cái sau đi có là trời chỉ mới nâng bỏ ra mua lấy thì nó chỉ được chỉ ăn chỉ là lo cho chủ lại thì tiền ta lo tiền lại chỉ nâng chưa được có một thập là trâu bị to cho nâng thòng đá cho các sọ kia lên đã là một tuần từ đợt son đùa trong đợt thư giỏ nếu thế thì tàu cho chê là cho là tàu thế tàu là mua tê giả ủa chỉ cho trong nó cho là biết thả một mù là lò sư căn cứ đã nâng chư ya là biết tù chỉ lo nâng chư nào chỉ này chúng mua là sầu cho chơi xin nào sư thầu vật chơi trồng nhà trồng gì trồng ba trồng gia tiệt thầu này sai tan là thầu này ba subscribe theo ba tiếp tàn ra cụ theo thầu vật trao